Đang ấy à? Đang đi xuống đây anh bảo đó. Đi xuống đây anh bảo đó. Tôi anh đến họ anh thấy họ thấy có ai đi vào đây, anh đi qua thì anh có gặp ấy thì có thấy ai chẳng vào đây à? Cái anh đưa tôi ạ. Có anh đưa tôi đây. Anh mua đồ giúp em nhưng mà kiểu em thì không có gì đâu. Không đi đâu ấy rồi. Em đang sửa cái máy nào. Nó đang bị buồn. Nó bị cắt Thế để anh nói luôn cái thang đây xong rồi anh vào anh hộ luôn. Đây, hai cái góc này mưa nó cũng hắt vào đúng không? Đây, để anh lấy ghế xong anh bắc lên đặt đứng. Để anh xử lý nó cái này đơn giản. Cái này khó quá. Cái này chắc cái này để mai anh ấy đã. Để mai anh đóng đinh đã. Vâng, thế thì để mai đóng đinh cũng được anh ạ. Mai đóng đinh. Đây này, chắc là xuống là xem rào được cái xung quanh này, gà đang nhiều lắm. Anh chắc thôi anh chỉ vào hỏi thế thôi, xong là anh tưởng hộ được cái gì thì anh hộ, xong anh đang chạy vì đang có việc ở nhà ấy. Anh đang làm việc ở nhà thế thì anh chắc chạy về trước. Anh về trước anh còn làm mấy việc ấy nữa, làm mấy việc ở gần nhà nữa. Không có gì cần hộ thì bảo anh nhé.
trời hôm nay rỗi rãi thì có gì thì chú hộ một đốt thì chú đang hộ. Vâng, thế chú ở đóng nữa.
vào. Chân